Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trông chúng một dải xổ số lớn, muốn ly hôn với tôi. Tôi lập tức đồng ý, thu dọn đồ đạc về quê. Ngày tận thế ập đến, bão tuyết gào thét. Khi tôi ở trong biệt thự tự xây ở nông thôn, thưởng thức lẩu thịt dê, chồng cũ và tiểu tam lại co ro ôm nhau, nhấm nháp bánh bao mốc meo. Chồng còn an ủi rằng chúng ta có tiền là có được tất cả. Tôi nhớ lại cảnh kiếp trước bị anh ta rớt. Có tiền thì mua lấy mạng sống của mình trước đã. Tôi được tái sinh, vừa hay gặp Lý Trường Sinh đòi ly hôn với tôi. Tôi nén hận mà lập tức đồng ý. Không ngờ tôi đột nhiên đồng ý. Anh ta không tin liên tục chất vấn. Thật sự đồng ý ly hôn với tôi sao? Cô đừng có mà chơi trò gì nữa đấy. Tôi nhìn thời gian. Còn 10 ngày nữa thiên tai sẽ đến. Thời gian không còn nhiều. Ngay bây giờ chúng ta đến cục dân chính. Nhìn anh ta đầy vẻ đắc ý. Lông mày ánh lên niềm vui không giấu nổi. Tôi cố kiềm chế ý định vạch trần anh ta. Kiếp trước khi đói rét cận kề, anh ta cầm rìu chém tôi. Kiếp này tôi sẽ bắt anh ta trả giá bằng máu. Khi chia tài sản, tôi chỉ lấy toàn bộ tiền tiết kiệm trong nhà, tổng cộng 200.000 cùng một chiếc xe. Nhìn tôi đối xử tốt với anh chưa? Tôi ra đi tay trắng. Tôi đầy châm chọc đáp lại. Nhà cửa chẳng phải để lại cho anh sao? Nhà cửa để lại cho anh cũng không sao. Anh ta lớn tiếng giả vờ, giả bộ. Anh ta tưởng tôi không biết anh ta trúng giải độc đắc 100 triệu. Muốn ép tôi đi trước khi nhận thưởng để một mình hưởng số tiền đó. Kiếp trước tôi không hề hay biết. Còn mơ tưởng níu kéo tình cảm. Cho đến khi anh ta đưa nữ đồng nghiệp Toto về nhà, tôi mới biết. Hóa ra người chồng tốt mà tôi từng nghĩ đã lén lút qua lại với người phụ nữ khác từ lâu. Thiên tai ập đến. Ba chúng tôi cùng ở dưới một mái nhà. Nguồn lương thực có hạn. Bọn họ không chỉ ép tôi ra ngoài trong giá rét để cướp lương thực, mà còn bắt tôi phải hạ mình với ban quản lý để đổi lấy thức ăn. Tôi kiên quyết không chịu. Trong lúc tranh cãi, Lý Trường Sinh cầm rìu bên cạnh, mạnh tay bổ thẳng về phía tôi. Lý Trường Sinh mở lời nhưng tôi không nhận bất cứ thứ gì. Những căn hộ trong thành phố vào ngày tận thế không chỉ vô dụng, mà còn dễ bị hàng xóm tấn công. Kiếp này, cứ để đó trở thành quan tài của Lý Trường Sinh đi. Sau khi nộp đơn ly hôn, tôi lập tức lái xe về nhà. Khi đang thu dọn hành lý, Lý Trường Sinh cũng về. Nhìn bộ dạng không giấu nổi sự hân hoan của anh ta, tôi đoán là anh ta đã nhận được tiền thưởng rồi. Nhưng tôi không thèm để ý, tiếp tục xếp gọn đống quần áo của mình, đặc biệt là những bộ đồ mùa đông dày dặn. Lý Trường Sinh chỉ thu xếp vài bộ đồ mùa hè, rồi hào hứng vẫy tay với tôi. Tạm biệt vợ cũ, mang theo đống đồ cũ của cô. Về quê đi. Tôi sẽ ra ngoài tận hưởng cuộc sống, vẫn như kiếp trước. Anh ta dẫn tiểu tam Toto đi Tà Má, ra bãi biển hưởng thụ. Ngay khi Lý Trường Sinh rời đi, tôi nhanh chóng dọn dẹp, mang hết quần áo của anh ta đi, còn cả 8 chiếc chăn bông. Đây là đồ hồi môn của tôi. Tôi cũng mang theo thịt xông khói và xúc xích. Đồ mẹ tôi làm cũng mang đi. Khi tôi lục soát nhà bếp, tôi nhìn thấy một chiếc rìu quen thuộc. Đây vốn là dụng cụ để chặt xương, nhưng kiếp trước lại trở thành hung khí lấy mạng tôi. Tôi lấy nó ra và đặt lên bàn. Cuối cùng, tôi lắp một vài máy quay ẩn ở những vị trí quan trọng. Xử lý xong xuôi, tôi mang theo đồ đạc. Tôi lái xe xuyên đêm về ngôi nhà ở quê ngoại ông thành phố. Trông chúng giải sổ số 100 triệu và muốn ly hôn với tôi. Tôi lập tức đồng ý và thu dọn đồ đạc về quê. Ngày tận thế ập đến, bão tuyết gào thét. Khi tôi trú trong biệt thự tự xây ở nông thôn, thưởng thức lẩu thịt dê, chồng cũ và tiểu tam lại co ro ôm nhau, nhấm nháp bánh bao mốc meo. Về đến nhà nhìn thấy bố mẹ, nước mắt tôi không thể kìm nén được nữa. Kiếp trước khi mất điện và mất mạng, tôi không thể liên lạc được với họ lần cuối. Cũng không biết họ có sống sót qua thiên tai không. Nhìn tôi khóc, họ cuống quýt lo lắng, liên tục hỏi chuyện gì đã xảy ra. Tôi do dự rất lâu, cuối cùng kể hết mọi chuyện cho họ, kể cả về thiên tai và tái sinh. Mẹ tôi vừa tức giận vừa khóc. Bố tôi thì giận dữ chửi rủa. Cái tên Lý Trường Sinh đúng là đồ cầm thú. Bố, bây giờ không phải lúc nói chuyện đó. Chúng ta cần nhanh chóng sửa lại nhà, dự trữ lương thực và nhu yếu phẩm. Con gái, con nói làm gì là bố mẹ sẽ làm theo. Tôi do dự hỏi, bố mẹ thật sự tin chuyện tái sinh sao?
Không nghĩ rằng con bị kích động mà hoang tưởng sao? Bố tôi xoa đầu tôi. Dù là thật hay giả, chỉ cần con cái vui là được, dù muốn làm gì, bố mẹ cũng sẽ ở bên con. Hôm sau, tôi gọi đội xây dựng đến để gia cố toàn bộ tòa nhà. Còn làm thêm lớp cách nhiệt, giữ ấm. Cửa sổ cũng được thay toàn bộ bằng kính 3 lớp chắc chắn nhất. Trên mái nhà, tôi lắp đặt 5 tấm pin mặt trời khổng lồ, che kín toàn bộ mái nhà một cách chắc chắn. Phân công cụ thể, bố tôi đi ra chợ gần đó, mua thịt heo, dê, bò, gà, vịt vừa được mổ xẻ. Tôi lái xe lên huyện mua hàng tiêu dùng, nhu yếu phẩm và đồ ăn chay. Còn mẹ tôi ở nhà thu hoạch hoa quả và rau xanh trong vườn. Bố tôi còn liên hệ với một chú làm ở nhà máy, đặt làm 3 bồn nước inox, vừa giữ nhiệt tốt, vừa làm từ chất liệu 304 cao cấp. Nhà tôi có một vườn rau rất lớn. Mẹ tôi nhìn đống rau đầy ắp mà lo lắng. Có loại thì để được lâu, nhiệt độ thấp là giữ được tươi, nhưng có loại lại không chịu được lạnh, như cà tím, đậu cô đến ve chẳng hạn. Mẹ, nghĩ xem chúng ta ăn Tết thế nào? Đúng rồi, con thật thông minh. Mẹ tôi bắt đầu chiên cà tím nhồi thịt. Con làm thêm một thau lớn chả củ cải. Cà tím vừa chiên xong giòn rụm, thơm phức. Mẹ bảo tôi thử ăn ngay. Tôi mỉm cười, từ từ nhấm nháp hương vị tuyệt vời đã lâu không được thưởng thức. Tranh thủ chút thời gian thư thả, tôi mở điện thoại để xem tin tức thế giới bên ngoài. Lướt mạng xã hội liền thấy ngay mặt to của Lý Trường Sinh cùng với Tô Tô đang thân mật kề sát mặt nhau. Họ đang vui vẻ chơi ở bãi biển Tam Á. Tôi chân thành bấm like cho họ. Hãy vui chơi thoải mái đi, hãy tận hưởng những ngày tháng cuối cùng của đời mình. Ngày hôm sau thời tiết thay đổi lớn, từ thời tiết mát mẻ mùa thu, bỗng nhiên nhiệt độ tăng vọt. Nhiệt độ tăng đột ngột lên đến 40 độ. Cả nước đều kêu la. Mọi người đều bảo rằng nắng thu thật khủng khiếp. Quả thật, kiếp trước cũng nóng bất thường như thế trong 2 ngày. Đến chiều ngày thứ 3, gió lớn bỗng nổi lên, nhiệt độ giảm mạnh. Sau đó, bão tuyết ập đến liên tục. Tôi để lại bình luận dưới một bài viết liên quan, nói rằng thời tiết này không bình thường, khuyên mọi người dự trữ chút nhu yếu phẩm đề phòng bất trắc, nhưng lập tức bị chế nhạo. Cô định bán đồ tích trữ à? Lại thêm một người đọc truyện ngày tận thế đến lú rồi. Ai mà giữa trời nóng thế này lại đi tích trữ đồ ăn? Rồi bình luận của tôi cũng bị nền tảng xóa. Lý do là cố ý gây hoang mang dư luận. Tôi cảm thấy bất lực. Hy vọng những bình luận ngắn ngủi của tôi có thể ít nhiều thu hút sự chú ý của mọi người. Thời gian cứ thế trôi qua nhanh chóng. Hôm đó, phần mềm giám sát trên điện thoại nhắc tôi có người đến căn nhà của Lý Trường Sinh. Tôi kiểm tra thì thấy anh ta và Tô Tô trở về sớm hơn kiếp trước một ngày. Dù không biết họ thay đổi lịch trình vì lý do gì, nhưng qua camera giám sát tôi nhận ra họ không có biểu hiện gì bất thường. Cả hai mặc đồ thoáng mát, phàn nàn về thời tiết nóng nực này. Thu dọn sơ qua rồi đi ngủ, nhưng họ không ngờ rằng khi thức dậy, thế giới đã thay đổi hoàn toàn. Ban đầu chỉ là nhiệt độ cao kéo dài, không ai để tâm. Cho đến chiều ngày mùng 3 tháng 10, bão tuyết bất ngờ ập đến đúng lúc. Tôi nhìn qua cửa sổ, tuyết rơi dày đặc, thầm cảm ơn vì mọi thứ đã được chuẩn bị chu đáo. Trên mạng, có người mắng chửi thời tiết kỳ quái này. Có người thắc mắc liệu có oan hồn nào không. Cũng có người nhận ra điều bất thường và bắt đầu khuyên nên dự trữ lương thực. Đến chiều tối, khi tuyết ngày càng dày hơn, ngày càng có nhiều người ra ngoài mua sắm. Lý Trường Sinh và Tô Tô vẫn lười biếng nằm trên giường. Nhưng họ cũng đã thấy tin tức liên quan. Anh ơi, chúng ta có nên dự trữ chút đồ ăn không? Trời bên ngoài lạnh thấu xương. Nếu muốn ra ngoài thì cô tự đi. Có tiền thì cái gì chẳng giải quyết được. Cứ lên mạng đặt người giao hàng là xong. Mua một chút có gì đâu. Sau hơn 2 tiếng đồng hồ, đồ họ đặt mới được giao đến nơi. Lý Trường Sinh còn lẩm bẩm muốn đánh giá kén cho shipper. Đã trả phí giao hàng cao như vậy mà tốc độ lại chậm thế này. Nhưng anh ta không ngờ rằng tuyết bên ngoài đã ngập đến bắp chân. Tôi nhìn vào hàng hóa mà họ mua. Ngoài 2 phần cơm giao tận nơi thì toàn là đồ ăn vặt và bia. Tôi tắt màn hình giám sát, rồi bước ra khỏi phòng ngủ, muốn xem tối nay ăn gì. Nhưng phòng khách lại không một bóng người. Tôi chạy xuống tầng 1 và tìm thấy mẹ. Mẹ không ngừng nhìn ra ngoài cửa. Mẹ, có chuyện gì vậy? Bố vẫn chưa về.
Tim tôi như thắt lại. Tôi vội vàng hỏi mẹ, bố đi đâu rồi? Trưa nay ăn cơm xong, thấy gió bắt đầu nổi lên. Bố con bảo muốn về nhà cũ lấy vài thứ. Tôi nhìn ra cửa nhưng chẳng thấy bóng dáng ai. Liền chuẩn bị ra ngoài tìm bố. Khi tôi vừa lên lầu chuẩn bị thay quần áo, thì nghe tiếng mẹ mừng rỡ gọi, bố con về rồi. Tôi lao ra cửa, thấy bố tôi bước vào với nụ cười tự hào. May quá, nhờ có chiếc xe của bố. Bình thường đi lên thị trấn xa quá, nên bố đã mua trước một chiếc xe. Mà còn tự hào nữa cơ đấy. Làm con và mẹ lo muốn chết. Có thứ gì cần sao không lấy sớm, mà để đến hôm nay mới đi lấy, thì bố quên mất mà. Cuối cùng thì đồ của ai cũng phải về với người đó, nên bố đã về nhà cũ lấy vài món đồ tự vệ. Đồ tự vệ à? Bỗng từ sau lưng bố, một con chó xuất hiện. À, con chó này bố nhặt được trước cửa nhà cũ. Trưa nay về, nó cứ nằm ở đó. Nó cứ nằm ngay trước cửa. Bố sợ nó bị chớt rét nên đã mang về đây. Thật ra sống sót qua thảm họa này cũng chẳng biết sẽ kéo dài đến bao lâu. Giờ nhà mình lại có thêm một miệng ăn nữa. Mẹ đừng lo mà. Tôi vuốt đầu con chó. Chào mừng mày đến với gia đình tao. Tao sẽ gọi mày là Tiểu May Mắn. Tuyết càng ngày càng rơi dày. Cả gia đình tôi quây quần bên bàn ăn, thưởng thức món mì viên nóng hổi mẹ nấu. Tôi đến, tôi không ngủ được. Tôi cầm điện thoại lên, muốn xem bên phía Lý Trường Sinh thế nào. Đột nhiên điện thoại đổ chuông, khiến tôi giật mình. Tôi nhìn kỹ lại, người gọi đến là Lý Trường Sinh. Hello, cái chân bông giày trong nhà đâu rồi? Tao sắp chất cóng rồi đây. Lục khắp nơi mà không thấy đâu cả. Mày giấu nó ở đâu hả? Chân bông giày đó chẳng phải là hồi môn của tao sao? Ly hôn rồi, tất nhiên tao đã mang đi rồi. Con phải hỏi sao? Mày đến cả cái chăn cũng tính toán với tao. Đúng là cái số ở quê nghèo kiết xác. Tôi không có thói quen chờ người khác mắng mình, dứt khoát cúp điện thoại ngay lập tức. Tôi chuyển điện thoại sang chế độ máy bay, sau đó mở phần giám sát lên. Thấy Lý Trường Sinh liên tục gọi cho tôi mấy lần, nhưng không được kết nối. Hắn vừa chửi thề liên tục, vừa nổi cơn thịnh nộ, quăng điện thoại lên giường. Sau đó cầm điều khiển lên và chửi cái máy lạnh. Cái máy lạnh này hỏng rồi à? Bật hết công suất mà vẫn lạnh thế này, chả thấy ấm lên chút nào. Cuối cùng hết cách, hắn ôm lấy Toto, cả hai cuộn tròn trong tấm ga mỏng manh. Trông chúng giải sổ số 100 triệu rồi đòi ly hôn. Tôi lập tức đồng ý và thu dọn đồ về quê. Ngày tận thế ập đến, bão tuyết gào thét. Tôi nằm trong biệt thự tự xây ở quê, thưởng thức lẩu thịt dê, trong khi chồng cũ và Toto co ro ôm nhau, nhấm nháp bánh bao mốc meo. Sáng hôm sau, tuyết tạm ngừng rơi. Chính quyền bắt đầu huy động dọn dẹp tuyết trên đường. Nhiều người dân cũng tự nguyện tham gia. Trên mạng, người ta phàn nàn, trời lạnh thế này mà còn phải ra ngoài làm việc, đưa con đi học. Ai cũng nghĩ là đã kết thúc, nhưng tôi biết rõ, đây chỉ là thời gian nghỉ ngơi giữa trận. Sắp tới sẽ là một đợt tấn công mạnh hơn nữa. Cũng có một số người bắt đầu nhận ra dấu hiệu bất thường và kêu gọi dự trữ lương thực. Lúc này, Lý Trường Sinh đang trùng chăn và cãi nhau với Toto. Anh Sinh, chẳng ai nhận đơn giao đồ ăn cả. Ngay cả người giao hàng cũng không. Hay là anh ra ngoài mua chút đồ về ăn đi. Lạnh thế này mà cô bắt tôi ra ngoài mua đồ. Tôi sẽ đưa cô tiền. Cô đi mua đi. Anh Sinh, với cái thân hình nhỏ bé này của em, nếu ra ngoài chẳng phải sẽ bị chôn vùi trong tuyết sao? Anh có nỡ lòng không? Vẻ mặt của Lý Trường Sinh rõ ràng là nỡ lòng. Chưa kịp để hắn lên tiếng, thì trong nhóm chat của khu dân cư mà tôi chưa kịp rời khỏi, có người A còng tất cả mọi người. Nhân viên quản lý tòa nhà thông báo sẽ mua thêm vật tư, hỏi xem có ai muốn mua chung không. Nhiều người trả lời không cần, vì họ có thể tự mua được. Chỉ có Lý Trường Sinh là sáng mắt lên, quyết đoán chuyển tiền ngay cho quản lý. Thậm chí còn gửi thêm một bao lì xì lớn. Tôi muốn mua, tôi lấy một phần giống như của anh. Chưa đến trưa, tuyết lại bắt đầu rơi. Cường độ tuyết rơi không kém gì đêm qua. Chính phủ khẩn cấp yêu cầu ngừng học, ngừng làm việc, và tất cả mọi người quay về nhà theo thứ tự. Cuối cùng mọi người cũng có ý thức dự trữ hàng hóa. Các siêu thị bắt đầu bị càn quét vật tư. Còn Lý Trường Sinh và Toto vẫn nằm lì ở nhà. Họ vừa ăn mì gói vừa phàn nàn về thời tiết. Phàn nàn xong thời tiết thì lại trách quản lý mua vật tư quá chậm.
Ăn xong mì gói, họ lại nằm lên giường, chờ quản lý giao vật tư đã mua về. Chờ mãi, đã đến giờ ăn tối. Mà phía quản lý vẫn không có động tĩnh gì. Lý Trường Sinh không thể ngồi yên được nữa, hắn bắt đầu còng liên tục người quản lý trong nhóm chat. Nhưng không nhận được bất kỳ hồi âm nào. Tôi mở hồ sơ của người quản lý đó lên, tự nhiên dùng mình một cái. Thì ra hắn chính là người mà kiếp trước Lý Trường Sinh đã bắt tôi dùng thân thể để đổi vật tư. Kiếp trước, hắn đã dựa vào việc kiểm soát lượng lớn vật tư trong khu dân cư, trở thành ông vua nhỏ chuyên hoành hành trong thời kỳ thảm họa. Lần này bảo hắn tử tế, mà ngoan ngoãn giao vật tư cho Lý Trường Sinh thì đúng là mơ. Tiết cứ thế rơi liên tục mấy ngày. Dù món ăn mẹ nấu làm tôi thấy ấm lòng, nhưng thời gian trong chờ đợi vẫn trôi qua một cách chậm chạp. Bố tôi thấy vậy không biết từ đâu lấy ra bộ bài. Cả nhà ba người chúng tôi bắt đầu chơi đấu địa chủ. Con chó Tiểu may mắn thì vui mừng chạy loanh quanh bên cạnh. Bố tôi đã pha sẵn trà nóng. Mẹ tôi mang ra những hạt hướng dương thu hoạch được và bảo tôi ăn những hạt dưa từ vườn nhà. Tôi thì lấy máy tính bảng mở phim Hậu cung甄hoàn truyện để làm nhạc nền. Cả nhà đắm chìm trong tiếng cười rộn ràng, hoàn toàn quên đi cảnh băng tuyết bên ngoài. Còn bên phía Lý Trường Sinh, hắn và Toto vẫn đang sống nhờ vào chút đồ ăn vặt còn lại. Cả hai vẫn nuôi hy vọng và tiếp tục chờ quản lý tòa nhà mang đồ vật tư đến. Thậm chí hai người còn cãi nhau dữ dội chỉ vì một miếng đồ ăn vặt. Tôi đã có một giấc ngủ chưa thoải mái. Sau khi tỉnh dậy, tôi ngửi thấy mùi thịt thơm lừng. Nhìn vào phòng ăn, thấy mẹ tôi đang nấu lẩu xương dê. Xương dê được hầm như thơm ngậy, mềm tan trong miệng. Tôi vừa ăn lẩu thịt dê vừa theo dõi camera giám sát. Còn bên phía Lý Trường Sinh và Toto, họ đang lục tung cả nhà. Cuối cùng cũng tìm được vài gói mì tôm trong tủ. Nhưng gói mì này là tôi cố tình để lại. Bên trong tôi đã trộn rất nhiều thuốc sổ, sau đó hàn kín lại rồi cất vào tủ. Chẳng bao lâu sau khi ăn xong, thuốc phát tác, cả hai phải thay phiên nhau chạy vào nhà vệ sinh. Cuối cùng, cả hai kiệt sức và nằm bẹp trên giường. Sáng hôm sau, họ không nghi ngờ rằng việc bị tiêu chảy có liên quan đến mì tôm và lại tiếp tục ăn nốt 2 gói còn lại. Sau đó, cả hai lại nằm bẹp trên giường. Lý Trường Sinh thều thào chửi tôi. Chắc chắn là cái đồ đàn bà hôi hám đó đã để lại mì tôm hết hạn ở đây. Đồ ăn khác bị cô ta vơ vét sạch sẽ rồi. Tao nhất định sẽ không tha cho cô ta. Tôi cầm điện thoại, lạnh lùng cười nhạo hắn. Mày muốn xử tao thì cũng phải giữ được mạng mà xử. Trông chúng giải sổ số 100 triệu rồi đòi ly hôn. Tôi lập tức đồng ý và thu dọn đồ về quê. Ngày tận thế ập đến, bão tuyết gào thét. Tôi nằm trong biệt thự tự xây ở quê, thưởng thức lẩu thịt dê. Còn chồng cũ và Toto co ro ôm nhau, gặm bánh bao mốc meo. Hai kẻ vừa lạnh vừa đói. Cuối cùng, hai người họ quyết định ra ngoài tìm mua vật tư, nhưng vừa bước ra cửa đã bị lạnh cóng mà quay lại. Tôi đến bên cửa sổ nhìn ra ngoài, thấy tuyết bên ngoài đã cao gần 2 tầng nhà. Người mà bước vào sẽ bị chôn vùi ngay lập tức. Bây giờ mà ra ngoài tìm vật tư thì đã quá muộn. Họ bắt đầu cầu cứu trong nhóm chat, hỏi ai có vật tư dư thừa. Chúng tôi trả 200 tệ đổi 5 gói mì ăn liền, nhưng không ai trả lời. Bây giờ nhà ai cũng đang thiếu vật tư. Hắn tiếp tục nhắn trong nhóm, tăng lên 2.000 tệ đổi 5 gói mì ăn liền. Cuối cùng cũng có người đồng ý đổi, nhưng người ta chỉ đồng ý 2.000 tệ, đổi lấy 2 gói mì. Sau một hồi thương lượng, Lý Trường Sinh cũng đành chấp nhận. Dù sao thì bây giờ có tiền cũng không mua được vật tư. Lý Trường Sinh và Toto cuốn chăn bước ra ngoài. Không lâu sau, hai người họ quay lại với 2 gói mì và vẻ mặt tức tối. Mẹ nó, làm như thế để bảo đảm an toàn. Họ bắt chúng ta chuyển tiền trước, rồi mới đẩy đồ đến chân cầu thang, sau đó ném mì ra cho chúng ta. Anh Sinh, đừng giận nữa. Ít nhất chúng ta còn có cái để ăn. 2 gói mì này thì trụ được bao lâu? Thời tiết chất tiện này còn không biết khi nào mới kết thúc. 2 gói mì họ ăn rất dè sẻn, nhưng không quá 3 ngày, họ đã ăn sạch sẽ 2 gói mì đó. Ban đầu, Lý Trường Sinh không muốn chia cho Toto, nhưng sau đó hắn nghĩ đến chuyện gì đó, rồi quyết định để Toto cùng ăn. Tuyết ngày càng rơi dày hơn, nguồn điện cũng bị cắt. Tấm pin năng lượng mặt trời nhà tôi bị tuyết che phủ một nửa.
Thêm vào đó, trời suốt ngày âm u, nên tấm pin không phát huy được tác dụng. May mà tôi đã mua sẵn hơn 10 sạc dự phòng. Trong nhà còn có vài bình ắc quy bố chuẩn bị sẵn. Hơn nữa nhà tôi có lò sưởi. Chỉ cần than củi cháy đủ mạnh, thì trong phòng vẫn ấm áp. Tôi và bố mẹ đang ngồi nghỉ ngơi trong phòng khách. Bỗng nhiên tôi thèm ăn đồ giao hàng quá. Mẹ cười bảo, bé cưng, con muốn ăn gì? Mẹ sẽ làm cho con ăn. Tối đó, mẹ thực sự làm cho tôi một nồi lẩu cay. Hương vị không thua gì đồ giao hàng. Tối hôm đó, tôi đang ngủ rất say. Tiểu May Mắn bỗng nhiên kích động bên cạnh tôi. Tôi khó nhọc mở mắt ra. Ngay lập tức ngửi thấy một mùi rất khó chịu. Tôi liền nhận ra có chuyện bất thường. Tôi cố gắng ngồi dậy và mở. Cửa sổ mở ra, gió lạnh buốt thổi vào. Tôi lạnh đến tỉnh táo hẳn. Tôi vội vàng chạy đến phòng bố mẹ, mở cửa sổ phòng họ, rồi đánh thức cả hai dậy. Sau khi định thần lại, bố kiểm tra và phát hiện tuyết rơi quá nhiều. Cửa thông gió đã bị đóng băng. May mà Tiểu May Mắn đã cảnh giác phát hiện ra. Tôi vuốt đầu Tiểu May Mắn và nói, may mà có mày, Tiểu May Mắn, mày thật tuyệt vời. Ngày mai tao sẽ nấu xương cho mày ăn. Đêm đó, cả nhà chúng tôi không ngủ được bao nhiêu. Sáng sớm hôm sau, mẹ dậy sớm nấu xương cho Tiểu May Mắn. Bố thì sửa lại vấn đề ở cửa thông gió. Tôi mở radio ra, dò tín hiệu rất lâu, cuối cùng cũng bắt được một tín hiệu đứt quãng. Đó là thông báo từ chính phủ, mọi người tạm thời không nên ra ngoài. Tuyết đã làm đường xá bị tắc nghẽn. Chúng tôi đang phân phát vật tư dần dần và khẩn cấp sửa chữa hệ thống điện. Nghe được giọng nói từ bên ngoài, trong lòng tôi cảm thấy được an ủi phần nào. Bên ngoài tuyết đã ngừng rơi, khắp nơi chỉ còn một màu trắng xóa. Ngày hôm đó, cuối cùng cũng có tin vui. Điện đã được khôi phục, cả nhà tôi vội sạc lại tất cả các thiết bị. Tôi lấy điện thoại ra, phát hiện mạng Internet cũng đã khôi phục. Rất nhiều tin nhắn đổ về trong điện thoại. Tôi mở nhóm chat của khu dân cư cũ và lướt xem. Bất ngờ nhìn thấy một bức ảnh. Đó là ảnh Lý Trường Sinh nằm trong hành lang. Dựa vào nội dung trò chuyện, tôi hiểu được phần nào câu chuyện. Lý Trường Sinh đã dẫn theo Toto và rồi chuyện không như mong muốn. Lý Trường Sinh bảo Toto đi quyến rũ một số người đàn ông trẻ độc thân. Sau đó, anh ta chờ lúc những người đàn ông mở cửa, liền lao từ góc khuất ra, xông vào nhà người ta để làm chuyện xấu. Không ngờ vì tiêu chảy 2 ngày liên tục, cơ thể anh ta quá suy yếu, kết quả là bị người ta phản kháng. Tôi bật camera giám sát trong nhà lên, thấy Toto nằm trên giường, đã không còn hơi thở. Từ lúc đó, tôi không bao giờ mở lại camera nữa, nhìn vào đống vật tư đầy ắp trong nhà. Nhìn bố tôi đang ngồi đọc sách trên ghế sofa, và mẹ tôi đang ngồi bên đàn áo. Tôi cảm thấy một sự bình yên trọn vẹn. Dù cho tận thế này có kéo dài 1 hay 2 năm nữa, chỉ cần tôi còn ở bên bố mẹ, tôi sẽ không sợ hãi. Hơn nữa, tôi tin rằng đất nước sẽ không bỏ rơi chúng tôi. Chúng tôi chắc chắn sẽ đón nhận hy vọng.